Cách dùng cây lược vàng chữa bệnh cho chó cưng. Cây lược vàng là dược liệu tính mát, có khả năng cầm máu, tăng miễn dịch, kháng viêm, giảm đau hiệu quả. Vì thế, ngoài những cách dùng để chữa bệnh cho người, cây lược vàng còn được ứng dụng để chữa bệnh viêm ruột ở chó, mèo. Đây là một trong những phương pháp vô cùng hiệu quả, có thể cứu chú chó cưng của bạn qua cơn nguy kịch khi bị viêm ruột một cách nhanh chóng. Sử dụng cây lược vàng trị bệnh cho chó cưng sẽ giúp giảm ổ viêm, cầm máu và ức chế sự phát triển của vi khuẩn có hại trong dạ dày chó. Nhờ vậy, giúp phục hồi chức năng ruột một cách nhanh chóng. Để thực hiện bài thuốc này, bạn cần chuẩn bị những nguyên liệu sau: 3 đến 4 lá lược vàng. Tốt nhất nên dùng lá già để có nhiều dược chất. Một chút muối, chày cối để giã hoặc cối xay. Một lọ thuốc nhỏ mắt rỗng hoặc bơm tiêm cỡ vừa. Các bước thực hiện chế biến bài thuốc dùng cây lược vàng trị bệnh cho chó như sau. Bước 1. Làm sạch bụi bẩn trên lá và ngâm lá với một chút muối để khử trùng. Bước 2. Xay hoặc giã nhỏ lá lược vàng sạch với vài hạt muối để lấy nước cốt của lá. Có thể cho thêm một chút nước để việc xay giã lấy nước cốt dễ dàng hơn. Với lượng lá lược vàng như thế này, bạn sẽ thu được lượng nước cốt đủ cho 3 lần sử dụng. Bước 3. Sử dụng nước cốt lá lược vàng nguyên chất, cho vào lọ hoặc bơm tiêm và bơm vào miệng thú nuôi, không cần pha loãng. Duy trì cho chó uống nước lá lược vàng như vậy 3 lần một ngày, liên tục trong 2 đến 3 ngày là được. Trong thời gian chó bị bệnh, cần chú ý theo dõi sát sao để kiểm soát được tình trạng sức khỏe của thú nuôi. Chó được coi là khỏi bệnh khi có các biểu hiện như ngừng nôn, ngừng tiêu chảy, thở khỏe, tự ăn, ăn khỏe, đòi ăn hoặc bắt đầu có thể hoạt động, chạy nhảy trở lại. Lưu ý khi dùng cây lược vàng trị bệnh cho chó. Điều quan trọng nhất khi chữa bệnh care, tức là bệnh nhiễm trùng do virus gây ra bằng cây lược vàng đấy, thì là bạn nên ngừng cho chúng ăn hoặc uống sữa ít nhất 24 giờ. Việc ngừng ăn sẽ giúp đường ruột được nghỉ ngơi, không phải co bóp. Từ đó hạn chế chảy máu đường ruột và nôn mửa, giúp thú nuôi giữ sức để điều trị bệnh. Điều thứ hai, cần chú ý khi chữa bệnh cho chó bằng cây lược vàng là không được sử dụng quá liều lượng. Tối đa mỗi ngày chỉ sử dụng 4 lá lược vàng, chia làm 3 lần uống. Có thể giảm bớt liều lượng hoặc tần suất sử dụng lá bạc vàng nếu chó nhẹ cân hoặc tình trạng bệnh giảm nhẹ. Trong lá lược vàng có một lượng nhỏ độc tố, nên sử dụng quá liều có thể dẫn đến ngộ độc, khiến thú nuôi tử vong. Bên cạnh dùng lá lược vàng chữa bệnh viêm ruột cho chó, người chủ cũng cần chú ý vệ sinh chỗ nằm của thú nuôi để ngăn ngừa vi khuẩn phát triển. Chó bị bệnh cần được cách ly và nằm ở nơi thông thoáng, tránh gió trời, tránh ẩm ướt. Đồng thời bổ sung nước điện giải orezon tương tự tỷ lệ pha cho người để giúp thú nuôi bù nước. Khi nào thì dùng cây lược vàng
bệnh đường ruột cho chó. Tuy chữa bệnh cho chó bằng cây lược vàng khá hiệu quả, được nhiều người áp dụng và thành công, nhưng không phải trường hợp nào cũng nên áp dụng. Chỉ sử dụng cây lược vàng chữa bệnh viêm ruột cho chó khi có các dấu hiệu như mệt mỏi, bỏ ăn, nôn, tiêu chảy. Khi thú nuôi bị các bệnh khác hoặc nghi ngờ mắc các bệnh khác thì nên đưa đến các cơ sở thú y để điều trị. Để phương pháp kể trên đạt hiệu quả, tốt nhất nên thực hiện ngay từ khi thấy chó có dấu hiệu mệt mỏi, bỏ ăn hoặc nôn mửa nhẹ. Không nên chờ đến khi chó nôn ra máu, tiêu chảy ra máu mới cho chó sử dụng lá lược vàng. Việc sử dụng lá lược vàng sớm sẽ giúp kháng khuẩn, cầm máu và giảm viêm ngay khi ổ viêm mới phát triển. Nhờ đó, cơ hội sống sót của thú cưng sẽ cao hơn. Đối với các trường hợp chó bị viêm ruột giai đoạn nặng với các dấu hiệu như là tiêu chảy ra máu, sốt, hơi thở yếu, hoặc sau 1-2 ngày sử dụng lá lược vàng mà tình trạng bệnh không cải thiện, thì nên đưa chó đến các phòng khám thú y để chữa trị kịp thời. Cây lược vàng là một loại dược liệu dễ trồng và dễ sống. Hiệu quả có thể sử dụng cho bệnh đường ruột của cả chó và mèo. Vậy nên nếu bạn đang nuôi một trong hai loại thú cưng này, hãy trồng thêm vài cây lược vàng. Sử dụng cây lược vàng chữa bệnh cho chó, mèo rất dễ thực hiện. Do đó, cần chú ý thực hiện kịp thời, đúng cách và liều lượng để tăng cơ hội sống cho thú cưng.